Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Món bánh bò trứng nướng, đặc biệt là bánh bò lá dứa đó thì mình làm khó thành công. Thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức này. Mình không dùng bột nổi hay là muối nở, mà bánh nó làm xong mềm ngon và có rễ tre rất là đẹp. Đồng thời cách làm cũng đơn giản nữa. Nhất là mình không thích ăn nhiều bột nổi hay là muối nở đó, thì mình thử làm công thức này nha. Trong công thức mà mình không dùng muối nở hay là bột nổi thì mình cần một cái phần bột giúp cho bánh nó nở tốt, để bánh nó có rễ tre. Đầu tiên mình lấy một cái tô nha, rồi mình đong ra đây 30 ml nước hay là 30 gram, và mình dùng nước ấm ha, mình sờ vào ấm tay, nhiệt độ khoảng từ 30 cho tới 40 độ C là được. Hoặc là mình cũng có thể dùng nước nóng, mình cho đường vào, mình khuấy như vậy thì nước nó cũng nguội bớt. Quan trọng là mình phải cho tay vào, mình kiểm tra ha, phải ấm tay thôi, không có được quá nóng. Tiếp theo Diễm có ở đây là men nở, và men nở này là men nở ngọt nha, mình cần 3 gram. Nếu mà mình không có men nở ngọt đó thì mình dùng men lạc bình thường, thì mình dùng 4 gram. Men này là men không cần kích hoạt ha. Mình cho vào trong cái hỗn hợp nước và đường và mình khuấy đều, không cần tan hoàn toàn cũng được. Tiếp theo mình có 20 gram bột mì, thì tùy ở nhà mình có bột mì nào ha. Diễm có cái bột mì này thì cái hàm lượng protein của nó là 12%, thì Diễm làm. Mình có thể dùng bột mì số 8 hay là bột mì số 11 đều được ha. Còn ở nước ngoài thì thường có bột mì đa dụng, thì mình dùng bột mì đa dụng cũng được luôn. Mình cho 20 gram bột mì vào hỗn hợp men và mình khuấy cho đều. Mình khuấy làm sao cho bột nó không có còn vón cục là được. Và cái hỗn hợp bột này nó sẽ hơi loãng nha, nó sệt, nó chảy như vậy. Sau khi khuấy đều xong rồi thì mình sẽ lấy cái cây quết bột đó, mình tém bột lại cho gọn, và mình để bột ở nhiệt độ phòng. Mình để cho bột nó nở cỡ gấp 4 luôn tức là nó phải nở căng lên vậy, nó thiệt là mềm. Nhiệt độ nhà Diễm bây giờ là 23 độ C, thì Diễm để 30 phút. Nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng hơn thì có thể là bột nó sẽ nở nhanh hơn nữa. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác. Công thức hôm nay thì mình cần 4 cái trứng gà, và trứng gà này Diễm cân luôn vỏ, nó dao động từ 60 cho tới 62 gram. Và Diễm thấy mình nên cân cho chính xác nha. Chính xác ở đây tức là mình cần 4 cái lòng đỏ, còn lòng trắng làm sao cho mình cộng lại 4 cái lòng đỏ và lòng trắng nó được 180 gram, thì Diễm thấy ra cái bánh nó ngon nhất. Mình chuẩn bị một cái thao và một cái rây, rồi mình cho trứng mình đã cân vào. Diễm lưu ý là mình sẽ dùng 4 cái lòng đỏ, và lòng trắng thì mình có thể gia giảm nha. Nếu mà lòng trắng mình cân hơn tổng cộng nó 180 gram thì mình múc ra bớt, còn nếu mình ít hơn 180 gram thì mình cứ thêm tí xíu nước vào. Mình đánh cho trứng tan hẳn như vậy. Rồi sau đó mình sẽ cho vào 50 gram nước lá dứa. Nước lá dứa này là Diễm dùng lá dứa tươi đó, rồi Diễm cho nước vào, Diễm xay nhuyễn rồi Diễm vắt ra thôi. Và Diễm thấy là mình dùng cái lá dứa héo tí xíu thì cái mùi nó thơm hơn, đồng thời cái màu nó cũng đậm hơn. Vì vậy có chia sẻ là mình mang lá dứa mình phơi nắng chút rồi mình hãy mang vào mình xay. Tiếp theo Diễm có 50 gram nước cốt dừa. Nước cốt dừa này Diễm để trong tủ lạnh đó, vì vậy nó hơi đặc, và Diễm dùng hiệu này. Diễm thấy cái nước cốt dừa, cái độ đặc cũng ảnh hưởng tới cái bánh nha. Nếu mà nước cốt dừa nó loãng quá thì khi mà mình làm cái bánh nó ít rễ tre hơn, có thể nó co giãn, nó xẹp hơn. Vậy mình nên dùng cái cốt dừa đặc hoặc là coconut cream thì Diễm thấy cái bánh dễ thành công hơn. Và Diễm có thêm ở đây là 50 gram kem tươi. Đường thì mình cần 150 gram, và nếu mà mình ăn lạc thì mình có thể giảm đường, nhưng mà đường mình giảm quá cái bánh nó dễ bị tanh. Và mình cho thêm 1 gram muối nha. Trong công thức này thì Diễm dùng 50 gram kem tươi. Nếu mà mình không có kem tươi thì mình thay bằng nước cốt dừa luôn. Tổng cộng là 100 gram nước cốt dừa. Còn nếu mà mình không có lá dứa tươi đó thì mình dùng tinh chất lá dứa không cũng được. Thì tí xíu nữa Diễm sẽ quay cái bột mà Diễm chỉ dùng tinh chất lá dứa thôi. Phần bột này mình đã để nghỉ được 30 phút thì mình thấy nó đã nở lên nhiều như vậy. Và khi mình lắc mình thấy nó rất là nhẹ luôn, đồng thời những cái bọt khí nó to nữa. Đó, như vậy mới đạt nha. Thì mình cho hết cái phần bột này vào chung với lại cái hỗn hợp trứng. Cái phần bột này thì nó sẽ thay thế bột nổi, để giúp cho bột khi mà mình nướng nó có cái rễ tre, đồng thời nó nở tốt. Sau khi cho hết phần bột này vào thì mình khuấy cho đều nha. Đó, mình thấy cái hỗn hợp bột nó tan đều hết là được.
Sau khi tan đều xong thì mình mới đi cân bột năng và mình cho vào. Lượng bột năng trong công thức này thì mình cần 150g. Cái bánh này thì nó hơi khó làm, vì vậy Diễm thấy mình nên cân cái công thức cho nó chính xác ha. Bột năng thì Diễm dùng hiệu của Thái Lan thôi. Khi mà cho bột năng vào thì mình cứ khuấy đều, và bột năng nó là tinh bột mà, vì vậy lúc mà mình khuấy mình thấy nó hơi bị vón cục. Nhưng mà mình đừng có lo, mình cứ khuấy cho mình thấy không còn cái phần bột khô nữa. Tém gọn xung quanh thành cái thao cho đều ha. Đó, sau khi mà mình thấy không còn bột khô nữa thì mình sẽ mang cái phần bột này mình đổ qua một cái rây. Mình chỉ cần đổ qua rây rồi mình trộn lại thì cái phần bột vón cục này nó không còn nữa. Nếu mà mình không có lá dứa tươi thì mình thay 50g nước lá dứa bằng 50g nước cốt dừa luôn, thì cái bánh mình nó lại càng béo hơn nữa. Và sau khi mà phần bột này mình ủ xong thì mình sẽ cho tinh chất lá dứa vào, mình đừng có cho lúc này ha. Đó, mình thấy cái phần bột nó vón cục và nó hơi đặc như vậy thì mình cứ dùng cái cây quết bột đó, mình tém nè, cho bột nó chảy xuống, tại bột năng gặp nước thì nó sẽ giống như nó hơi đặc, nó hơi cứng. Đó, mình tém hết như vậy. Mình quết ở bên dưới cái rây luôn nha. Và sau khi rây lần 1 này thì mình tiếp tục mình rây thêm một lần nữa. Diễm thấy mình nên rây ít nhất là 3 lần ha, như vậy để cho bột nó thiệt là đều. Cái bánh bò này khi mà bột đều mình nướng thì cái bánh nó sẽ nở rất là đều, nó không có cái chỗ mà phồng lên cao quá cái chỗ thấp. Đây là hỗn hợp bột mà Diễm đã rây được 3 lần, mình thấy nó thiệt là đều như vậy. Và cái độ sệt khi mà mình nhắc lên mình sẽ thấy như vậy thì rất là vừa nha. Rồi mình lấy một cái nắp hoặc là màng bọc thực phẩm mình sẽ đậy lại và mình để cho bột nghỉ 2 tiếng, hoặc là mình phải để làm sao cho bột nó nở có những cái bọt khí thì tí xíu nữa Diễm sẽ quay rất là kỹ. Và nếu mà nhà mình nóng 30 độ C thì mình cứ để ở nhiệt độ phòng ha, còn nếu mà nhiệt độ mát thì mình cho vào lò nướng, mình bật 30 độ lên. Đó, cái này là Diễm đã để bột nghỉ được 2 tiếng ở nhiệt độ là 30 độ C. Đó, cái bột nó phải có những cái bọt khí nhỏ như vậy, tức là nó không có nở lên được đâu tại vì tinh bột mà, nhưng mà nó phải có những cái bọt khí như vậy thì khi mà mình nướng cái bánh bò nó mới có rễ tre và nó không kiểu bị phồng lên thiệt là cao rồi nó xẹp xuống. Còn đây là bột mà Diễm không dùng nước lá dứa mà Diễm thay bằng 50g nước cốt dừa, thì nước cốt dừa nó đặc hơn, vì vậy mình thấy cái bột này nó sẽ nở cao hơn được tí xíu và cái bọt khí nó cũng to hơn. Nó phải nở như vậy mới đạt nha. Sau khi bột nở đạt rồi thì mình cho tinh chất lá dứa vào. Tùy mình dùng cái tinh chất lá dứa nào thì cái tinh chất lá dứa này Diễm cho khoảng 1 muỗng cà phê, không có đầy đâu ha. Diễm dùng cái hiệu này thì Diễm thấy rất là thơm và cái màu nó cũng tự nhiên nữa. Còn nếu mà bột mình có dùng lá dứa tươi nhưng mà mình muốn cho nó thơm hơn và cái màu nó đẹp hơn nữa thì mình cũng có thể cho tinh chất lá dứa nha. Diễm cũng cho vào tí xíu nè, cái này là khoảng 1/3 muỗng cà phê. Cái chai này thì Diễm mua Diễm thấy rất là thơm, cái màu nó cũng đẹp. Đó, cho vào mình khuấy đều là mình có thể mang bánh bò này mình đi nướng liền. Và để cho cái bánh nó nở được đẹp, nó không có cái kiểu phồng lên to quá thì mình nên khuấy làm sao cho những cái bọt khí nó dỡ bớt. Và Diễm thấy mình đổ bột sang như vậy để lúc mà mình cho vào trong từng cái khuôn nhỏ được dễ dàng. Đồng thời mình đổ bột như vậy những cái bọt khí nó cũng dỡ bớt nữa. Và trong thời gian này thì mình đi làm nóng cái lò nướng nha. Mình làm nóng lò nướng thì mình cho cái dĩ nướng vào trong lò luôn và mình để ở rãnh giữa của lò. Mình làm nóng lò ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F. Công thức hôm nay thì Diễm dùng 6 cái khuôn nhỏ này. Cái khuôn này là MD03. Còn nếu mà mình muốn dùng một cái khuôn lớn thì cái khuôn tròn nó có cái đường kính từ 20 cho tới 22 cm là được. Và mình lấy một cục bơ khoảng 5g đó, mình sẽ thoa đều. Diễm thấy mình thoa đều nhiều nhất là ở dưới cái đế khuôn đó, cho mình dễ lấy bánh ra, còn xung quanh cái thành khuôn thì không có cần thoa nhiều lắm. Sau khi thoa xong một lượt thì Diễm thoa thêm tí xíu nè. Rồi mình đổ bột vào trong khuôn. Đổ bột vào trong khuôn rồi thì mình mang mình đi nướng liền nha, mình đừng có đợi. Và để cho hấp dẫn hơn và khi mình nướng thơm hơn thì ở đây Diễm có cái dụng dừa sấy khô nè.
Nếu mà mình không có thì mình có thể bỏ qua, hoặc là mình có thể cho dừa non lên trên cũng rất là ngon. Và lưu ý là trước khi mà mình cho bột vào trong khuôn, mình cũng nên khuấy bột đều tí xíu nha. Tại vì tinh bột mà, mình khuấy càng đều thì cái bánh nó sẽ nở đều hơn. Đầu tiên thì mình sẽ nướng bánh ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F trong thời gian là 10 phút. Lò là Diễm không có bật quạt nha, 2 lửa trên dưới. Và sau 10 phút thì mình sẽ hạ nhiệt độ xuống. Có 2 cách nướng để mình lựa chọn. Cách thứ nhất là mình sẽ hạ nhiệt độ xuống 120 độ C và mình nướng ở cái thời gian là 30 phút. Hoặc là mình hạ xuống nhiệt độ là 150 độ C và mình nướng 20 phút. Nếu mà mình nướng ở nhiệt độ 150 độ C 20 phút thì sau 20 phút này mình sẽ tắt lò và mình để bánh nguội trong lò thêm 10 phút nữa mình mới lấy ra nha. Còn nếu mà mình nướng ở nhiệt độ là 120 độ C trong 30 phút thì sau khi 30 phút mình lấy bánh ra liền luôn, mình không cần phải đợi bánh nguội ở trong lò. Bánh sau khi lấy ra khỏi lò đó thì mình sẽ úp bánh ngược lại như vậy để mình giữ cho bánh ít co lại và cái rễ tre nó được dài hơn. Và mình úp ngược như vậy, mình đợi bánh nguội 15 phút là mình lấy bánh ra khỏi khuôn nha. Mình đừng có để cho bánh nguội hẳn thì Diễm thấy mình lấy ra nó khó hơn. Lấy bánh này ra thì mình dùng cái dao, hoặc là ở đây Diễm có cái dao nhựa này, và mình sẽ khơi xung quanh thành của bánh như vậy. Rồi mình đẩy nhẹ ở dưới cái đế bánh là mình sẽ lấy bánh ra được. Lúc này thì cái bánh nó còn ấm ha, mình lấy ra được dễ dàng. Bánh mình thấy rễ tre nhiều là mình nhìn ở dưới cái đế bánh nè, nó có những cái lỗ khí như vậy thì mình biết là bánh nó có rễ tre rất là đẹp. Bánh Diễm đang cầm trên tay là Diễm nướng 180 độ C 10 phút, sau đó Diễm hạ xuống 120 độ C trong 30 phút. Mình thấy ha, cái bánh rất là mềm. Và lúc mình cắt ra mình xem rễ tre cũng đẹp lắm luôn. Nhưng mà Diễm thấy nó giống như nó nở, nó hơi bị xẹp xuống tí xíu, nó không có nở phồng. Đó. Rễ tre giống như là 2/3 của bánh. Trong khi bánh này thì Diễm nướng nhiệt độ 180 độ C 10 phút, sau đó Diễm hạ xuống 150 độ C, Diễm nướng 20 phút và Diễm tắt lò, mình đợi 10 phút cho bánh nghỉ ở trong lò. Mình thấy bánh nó sẽ cao hơn tí xíu, vẫn mềm ngon, nhưng mà cái rễ tre thì nó không có cao bằng cái bánh mà mình nướng ở nhiệt độ 120 độ C trong thời gian là 30 phút. Cái này là tùy mình chọn, và Diễm nghĩ cái bánh này mình cũng phải hiểu cái lò nướng của mình. Còn đây là bánh mà khi nướng Diễm dùng giấy nhôm, Diễm che bánh lại trong 30 phút đầu thì mình thấy bánh nó không có phồng lên cao lắm, rất là mềm, đồng thời cái rễ tre cao lắm luôn. Bánh này thì Diễm đã làm được 24 tiếng rồi, vì vậy lúc mà quay phim này thì Diễm cho vào trong lò vi sóng, Diễm hâm cho bánh nó nóng lại khoảng 30 giây thì cái bánh nó rất là mềm ngon luôn. Với công thức này mình cũng có thể làm bánh bò thốt nốt luôn, mình thay đường cát bằng đường thốt nốt, và cái nước lá dứa đó thì mình thay bằng nước cốt dừa thôi. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh bò này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.